Ngày xưa có quả bóng thì ai cũng muốn nhặt về và giữ làm kỷ niệm. Thế nhưng tại các kỳ World Cup, đặc biệt là World Cup 2026 diễn ra tại Mỹ, Canada và Mexico, nếu bạn may mắn bắt được một quả bóng bay lên khán đài, chưa kịp vui mừng thì nhân viên an ninh đã đứng ngay sát đường biên, gõ nhịp chân yêu cầu bạn ném trả lại ngay lập tức. Nhiều cổ động viên từng khóc ròng vì lỡ chi hàng nghìn đô sang tận Mỹ xem bóng đá, chỉ muốn xin quả bóng mang về cho bố ở nhà mà không được. Tại sao FIFA lại keo kiệt và khắt khe đến như vậy? Có phải vì truyền thống tiết kiệm từ xưa hay không? Đúng, nhưng đó chỉ là một nửa của sự thật. Lý do lớn nhất khiến FIFA đòi bóng bằng được bởi vì bên trong quả bóng của World Cup 2026 mang tên Adidas Chiyoda không chỉ có không khí. Nó thực chất là một máy tính mini, một trạm phát sóng di động và một bộ não nhân tạo có độ chính xác gần như tuyệt đối, 99,99%, để giúp cho chúng ta theo dõi trận đấu tốt hơn và giúp các trọng tài có những tín hiệu tích cực hơn. Hãy cùng mổ xẻ xem bên trong quả bóng da, quả bóng đắt giá bậc nhất lịch sử này có những bí mật siêu công nghệ gì. Nếu mang một quả bóng hiện đại đặt cạnh quả bóng cách đây hơn 100 năm, bạn sẽ thấy sự khác biệt khủng khiếp. Những quả bóng đầu tiên của thế kỷ 19 từng được làm từ bàng quang lợn hoặc bàng quang bò, phơi khô rồi bơm căng, bên ngoài bọc nhiều miếng da bò khâu thủ công. Vì da thật hút nước rất mạnh nên chỉ cần gặp mưa hoặc sân ướt, quả bóng sẽ nặng lên đáng kể. Có khi là nặng gấp rưỡi, thậm chí là gần gấp đôi, khiến cầu thủ sút và đặc biệt là đánh đầu rất là đau. Một chi tiết rất đặc trưng là những quả bóng cổ thường có dây buộc hoặc nút thắt để giữ ruột bóng sau khi bơm hơi. Chính vì phần dây này tạo thành một cục gồ trên bề mặt, nếu vô tình đánh đầu chúng, cầu thủ có thể bị rách da hoặc chảy máu. Đến giữa thế kỷ 20, công nghệ van cao su hiện đại mới thay thế dây buộc, giúp bề mặt quả bóng tròn đều hơn. Sau đó vật liệu tổng hợp, lớp chống thấm nước và kỹ thuật ép nhiệt lần lượt ra đời, biến quả bóng từ một vật dụng khá thô sơ thành một sản phẩm công nghệ cao như chúng ta thấy ở World Cup ngày hôm nay. Thế nên nếu ký ức của bạn về quả bóng vẫn là hình ảnh quả bóng đen trắng được khâu lại từ 32 miếng da hình lục giác và ngũ giác giống như thời của Pele hay Maradona thì hãy tạm quên nó đi. Để bước đến World Cup 2026, các kỹ sư đã làm một cuộc cách mạng về vật lý và khí động học. Quả bóng Chiyoda chỉ được ghép từ đúng 4 tấm vật liệu siêu bền, sau đó được ép nhiệt với nhau bằng máy móc độ chính xác cao chứ không dùng chỉ khâu tay nữa. Việc giảm số lượng mảnh ghép xuống mức kỷ lục giúp quả bóng gần như tròn tuyệt đối, không có các đường gồ ghề làm cản gió. Khi cầu thủ sút xa hoặc phất bóng dài, quỹ đạo bay của nó khá mượt mà, ổn định và lướt đi trong không khí. Nhưng ở lớp vỏ ngoài siêu mượt đó chỉ là để ngụy trang. Thứ làm nên giá trị nghìn đô của quả bóng nằm ẩn giấu ở chính giữa tâm của quả bóng. Nằm lơ lửng ngay chính giữa ruột của quả bóng Chiyoda được treo bằng một hệ thống dây chằng đặc biệt để không bị bật bung ra khi cầu thủ sút mạnh, là một bộ cảm biến chuyển động siêu nhạy. Trong khi mắt người chỉ nhìn thấy bóng bay thật nhanh, thì bộ cảm biến này hoạt động như một máy quay chậm ở cấp độ vi mô. Nó đo đạc sự chuyển động, hướng bay và độ xoáy của quả bóng ở tần số lên đến 500 Hz, nghĩa là nó ghi nhận dữ liệu và gửi tín hiệu về phòng điều khiển 500 lần trong mỗi một giây đồng hồ. Cứ mỗi 2 ms giây, tức 0,002 giây, quả bóng lại đưa một thông báo cho hệ thống máy tính để biết nó đang ở vị trí nào trong không gian. Tại sao lại cần đến tốc độ điên rồ này? Đó là để giải quyết những tranh cãi muôn thuở của bóng đá. Hãy nhớ lại những tình huống cầu thủ đánh đầu xẹt qua tóc hay một pha cản phá bóng bằng tay trong vòng cấm mà mắt thường và camera thường chỉ quay được khoảng 24 đến 60 khung hình trên giây thì không nhìn rõ bóng có chạm tay hay chưa. Với Chiyoda, chỉ cần một sợi tóc hay mũi giày chạm nhẹ vào da bóng, gia tốc kế bên trong lập tức ghi nhận một nhịp đập biến thiên về lực. Trọng tài ngồi trên phòng VAR chỉ cần nhìn vào biểu đồ là biết chắc chắn 100% bóng đã chạm ai vào phần nghìn giây nào. Bên cạnh cảm biến chuyển động 500 Hz, trong mỗi lõi quả bóng còn được tích hợp một con chip vô tuyến, phối hợp cùng mạng lưới máy thu sóng đặc biệt lắp đặt xung quanh mái vòm sân vận động. Sự kết hợp này tạo ra hai siêu năng lực cho các trọng tài tại World Cup 2026. Đầu tiên, công nghệ goal line không thể sai lệch. Khi xảy ra một tình huống trước khung thành, thủ môn ôm bóng ví dụ như trên vạch cầu môn chẳng hạn, cái con chip này sẽ gửi định vị trí 3D của quả bóng với độ chính xác đến từng mm. Cái này ai xem bóng đá cũng biết rồi, sẽ có tín hiệu goal line gửi đến đồng hồ của trọng tài. Sau đó thì hệ thống trên sân sẽ dựng lại hình khối 3D để khán giả chúng ta tiện theo dõi. Tiếp đến sẽ là công nghệ bắt việt vị bán tự động. Chiyoda kết nối trực tiếp với 12 camera theo dõi quang học quanh sân. Máy quay sẽ theo dõi tổng cộng 29 điểm trên cơ thể mỗi cầu thủ. Ngay vào cái mili giây mà chân của cầu thủ chuyền bóng vừa tác động vào lực cảm biến của Chiyoda,
máy tính sẽ chụp lại vị trí của cầu thủ tấn công đứng ở phía trên. Không còn chuyện trọng tài biên phất cờ sai, cũng không cần ngồi kẻ từng đường thẳng trên màn hình mất đến vài phút. Công nghệ này phán quyết việt vị chính xác đến mức chỉ cần mũi giày nhô cao hơn hậu vệ đối phương một tí là đã bị bắt việt vị ngay lập tức. Và để phục vụ những điều này, nghe có vẻ kỳ quái và buồn cười, nhưng đây là sự thật 100% của những quả bóng đá hiện đại. Trước mỗi trận đấu tại World Cup 2026, các quả bóng đều phải được đem đi để cắm sạc. Trong phòng thay đồ của tổ trọng tài, bạn sẽ không chỉ thấy những cái bơm bóng hay là đồng hồ đo áp suất ngày xưa, bạn sẽ thấy những chân sạc để mà sạc quả bóng này. Các nhân viên sẽ đặt từng quả bóng lên đế sạc để nạp điện cho viên pin siêu nhỏ nuôi sống hệ thống chip và cảm biến bên trong. Mỗi lần sạc đầy có thể giúp quả bóng hoạt động liên tục trong khoảng 6 tiếng đồng hồ trên sân cỏ, đủ cho một trận đấu kể cả có đá hiệp phụ và luân lưu trong điều kiện chỉ dùng duy nhất một quả bóng, hoặc giữ pin được khoảng 18 ngày nếu để ở chế độ chờ. Nếu trong trận đấu mà quả bóng bị hết pin giữa chừng, đừng lo, trọng tài luôn có sẵn những quả bóng đã sạc đầy 100% pin nằm chờ sát đường biên để thay thế ngay lập tức. Thế thì có người mới đặt ra câu hỏi, thì bây giờ mà chúng ta cầm cái quả bóng này về nhà, liệu có kết nối được với thiết bị nào hay không và xác nhận được cái gì hay không? Tại sao FIFA cứ bắt người hâm mộ phải ném lại bóng mà không cho mang về? Ngoài nguyên nhân truyền thống từ xa xưa, khi mỗi trận đấu thì phải giữ những quả bóng của mình sau khi trận đấu kết thúc, thì còn có một nguyên nhân nữa. Mỗi quả bóng Chionda này là một linh kiện đắt tiền và là một phần không thể tách rời của hệ thống điều hành trận đấu. Nhưng giáo sư Jude Reddy, chuyên gia về vật liệu và công nghệ, đã tiết lộ một sự thật cực kỳ thú vị. Kể cả khi bạn có may mắn giấu được quả bóng Chionda vào ba lô và mang về thành công, bạn cũng chỉ mang về một khối nhựa đắt tiền mà thôi. Toàn bộ hệ thống chip siêu tối tân, cảm biến 500Hz hay phát vô tuyến bên trong quả bóng đều được thiết kế với khóa kín, tức là khóa mã gốc. Chúng chỉ có thể lên tiếng và kết nối khi nằm trong phạm vi phủ sóng của hệ thống camera và máy chủ trị giá hàng chục triệu đô la Mỹ lắp đặt riêng biệt bên trong các sân vận động của World Cup. Khi bạn mang nó ra khỏi các sân vận động, chiếc máy tính mini bên trong sẽ hoàn toàn bị ngắt kết nối, trở nên vô tri vô giác và nó sẽ không thể hoạt động được nữa. Bạn không thể dùng điện thoại của mình để kết nối Bluetooth với nó, cũng không xem được thông số mình vừa sút mạnh bao nhiêu. Nó sẽ chỉ hoạt động như một quả bóng đá bình thường mua ngoài cửa hàng thể thao mà thôi. Như vậy, tổng kết lại, bên trong quả bóng của World Cup 2026 có gì đặc biệt? Nó là sự kết hợp tối thượng của triết lý hiện đại, là vỏ ngoài siêu tối tân, cũng là siêu tối giản với 4 miếng ghép để tối ưu khí động học. Bên trong lại là một bộ não siêu việt với cảm biến 500Hz, chip định vị và pin sạc không dây. Nó sinh ra để giúp công lý trên sân cỏ được thực thi với độ chính xác 99,99%, loại bỏ hoàn toàn những khoảnh khắc ví dụ như là bàn tay của Chúa hay là những sai lầm chết người của trọng tài. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất, và bạn có thể để lại những đóng góp cho các chủ đề kế tiếp được thực hiện ở trên kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.